25.000 người xếp hàng chờ viếng giáo hoàng Francis. Ngày 23 tháng 4, linh cữu giáo hoàng Francis được quan tại Vương cung Thánh đường Thánh Peter, Vatican, thu hút 25.000 người tới viếng trong ngày đầu tiên. Dòng người đổ về từ khắp nơi, xếp hàng từ sáng đến khuya, qua kiểm tra an ninh nghiêm ngặt để được vào viếng trong 3 ngày. Ngay khi lễ viếng bắt đầu lúc 1 giờ, đông đảo người dân và tín đồ đã xếp hàng tại quảng trường Thánh Peter để viếng giáo hoàng Francis. Theo cảnh sát Italy, trong 9 tiếng đầu tiên, 25.000 người đến viếng. Nhiều người cầm ô tránh nắng khi xếp hàng dọc các con đường vào Vương cung Thánh đường. Để vào Vương cung Thánh đường Thánh Peter, người dân phải qua kiểm tra an ninh nghiêm ngặt như ở sân bay. Dòng người chậm rãi bước qua cửa thánh bằng đồng để tiếp cận linh cữu giáo hoàng ở bục trung tâm. Gia đình bà Abigail từ California mang theo thức ăn, chờ cả ngày để viếng, gọi đây là một ân điển. Dòng người lặng lẽ di chuyển qua hành lang hẹp trong nhà thờ nguy nga để viếng giáo hoàng Francis. Francesco Catini từ Venice chờ 4 tiếng, chia sẻ đây là trải nghiệm đẹp và xem giáo hoàng là biểu tượng của tình yêu, hòa bình và khiêm nhường. Đội cận vệ Thụy Sĩ đảm nhiệm bảo vệ linh cữu giáo hoàng trong suốt thời gian tang lễ. Dù biết giáo hoàng Francis lâm bệnh nặng, nhiều người vẫn sốc và bật khóc khi viếng ông. Piotr Grzesic từ Ba Lan chia sẻ, thật khó diễn tả cảm giác khi biết ông không còn bên chúng ta nữa. Vicky Cabral và gia đình từ Argentina, quê hương của giáo hoàng, đến Rome dự lễ phong thánh cho thiếu niên Carlo Acutis, dự kiến vào 27 tháng 4, nhưng sự kiện hoãn do giáo hoàng qua đời. Bà gọi việc có mặt lúc này là một ơn lành và tin rằng giáo hoàng Francis xứng đáng được phong thánh. Vatican đặt di hài giáo hoàng Francis trong quan tài gỗ đơn giản, không nắp, để người dân nhìn lần cuối thay vì đặt trên bục cao như truyền thống. Thủ tướng Italy Giorgia Meloni đã viếng giáo hoàng Francis tại Vương cung Thánh đường Thánh Peter. Cảnh sát Italy đảm bảo an ninh tại quảng trường Thánh Peter, triển khai lính bắn tỉa trên mái nhà và đặt chiến đấu cơ trong trạng thái sẵn sàng. Khoảng 500 nhân viên y tế cùng xe cứu thương túc trực ứng phó sự cố. Quân đội Italy triển khai đơn vị chống drone gần quảng trường Thánh Peter. Rome áp dụng vùng cấm bay, trực thăng cảnh sát tuần tra thường xuyên, an ninh quanh Vương cung Thánh đường được siết chặt. Lễ viếng kéo dài đến nửa đêm và bắt đầu lại vào sáng nay. Do lượng người tới viếng quá đông, Vatican cân nhắc kéo dài thời gian mở cửa Vương cung Thánh đường quá nửa đêm.